các bạn ơi. Dạ. Cái chim quá rồi. Chim. Rồi cái lời nãy giờ ăn thịt. Chim các bạn. Giỡn. Đỏ nè các bạn. Bớt đỏ không à. Rồi màu em. Bài vàng em các bạn. Ăn bị nhát quá. Cọp luôn. Đây. Chim này về nuôi là 4-5 kg các bạn. Chim đỏ các bạn. Hộp nuôi hồ 5 kg.